so much about the forest. Bravo! Ta crush cái ông này. Nghe thử. Mỗi lần nói chuyện yêu anh ta sẽ đứng lại nghe ông đánh đàn. Mỗi lần ta nói chuyện yêu đàn. Chiều quá ha. Ta sẽ đứng lại nghe ông đánh đàn một chút. Chiều. Cái gì nghe mới của Harry Potter đúng không? Đúng rồi. Hay không? Hay, đỉnh. Đẹp lắm luôn á nè, nhìn nè. Đẹp lắm luôn. Anh tưởng là bị chê. Ai chê? Không nhớ, tại nhớ bữa đọc lâu nên là cái này bị chê. Không biết nữa. Chắc là cũng chưa đọc hết. Chưa thấy ai chê. Ồ, sao chê vậy? Đẹp vãi. Đẹp vãi luôn á, sao chê vậy? Đánh nhau cũng... nè, nhìn cũng lực lắm chứ bộ. Lực lắm chứ bộ. Ủa nhưng mà cái đó là mình đang đi kiếm á. Nè, mình đang đi theo làm chắc theo nhiệm vụ nữa. Tôi thấy cũng game cũng đẹp, cốt truyện cũng ok. Mấy tranh này nó còn nhúc nhích nữa nè. Giống y chang trong cái Ồ, cái gì ta? Để tính là đầu tư dữ lắm á, nhưng mà đầu tư thêm cái cốt truyện nữa là cốt truyện hay. Cốt truyện cũng được, cốt truyện cũng hay. Tôi chưa chơi hết nhưng mà tôi thấy cũng đang ổn. Có thời điểm hiện tại. Tôi bay xuống. Không, nó có cái đường. Có nếu mà nó có cái này để cho mày chắc theo nữa. Nhưng mà ý là sẽ phải hiện tốn. Không có tốn, nhiệm vụ là để nói là đúng không? đúng rồi. Rồi. Mới thấy là kìa cái bàn, ngay cái bàn. Thấy. Mình được chọn nhà. Đúng rồi, mình được chọn nhà. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. It's inconceivable. It's... Lát ta đi kiếm cái phòng thật chung cho coi. Kiểu đi tới rồi con gái nó trường lên nó để lộ cái cửa. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Tôi thấy đáng. Tôi thấy đáng lắm nha, đẹp lắm nha. Đẹp lắm. Đúng rồi. Đã lắm, nhưng mà có cái máy ở nhà chạy nổi không? What? Không thì giống như tao nè. Wait, you accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Nghẹt mũi rồi. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was the professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories?
Perhaps this book will explain. Now I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Revelio. Professor Weasley insisted we'll lead an escort and the mentor to happen activities before term begins. Revelio. It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. Potato, meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Nhiều rồi, mèo Revelio. ấy. Ồ, hồi nãy. Revelio. You can't imagine how inconvenient travel was before I... Hết hồn thế rồi. Nhà vệ sinh hay cái nhà tắm. Incendio! Revelio. Off on another adventure, are we?
Revelio. Ồ, bắn cái gì vậy? Tele. Nghẹt mũi quá. Revelio. Revelio. Accio. Revelio. Hồn hết hồn. Ý, em là Tuấn. Hello. Hello Tuấn. Giống Đà Lạt kìa. Giống cái núi chị leo hồi chủ nhật. Everest đó. Không em, cái núi Everest cao hơn vậy. Không không, cái này giống cái núi chị leo hồi chủ nhật, nó cũng tầm tầm này. Tuấn kìa. Revelio. Tuấn nè, này chắc chắn là Tuấn. Em là Tuấn. Đâu, em phải con già. Xem đi kỳ vậy Tuấn. Già quá. Tuấn, chờ chị với. Anh Lộc à, anh Lộc chờ em với. Ê anh Lộc nè. Đẩy nó ra.
This could prove dangerous if I'm not careful. Cái xe như vậy sao? Đây là ai? Need you for some assistance. Hello? Can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know of your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. Okay. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Ở dưới nước không dùng phép được. Có một cái hình tròn màu tím ở đây. This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. Yeah. Ủa, không, tôi không cần cái đồ ngủ. Tôi cũng không cần cái khăn này. Tôi đi tìm đồ cho người ta mà tôi toàn tìm được quần áo cho tôi. Không có đồ gì.
Vẫn không thấy. Cái gì vậy? Hello, hello. Hết hồn luôn. Tìm thấy rồi nè. Thấy anh Tuấn rồi. I should let Grace know that I found her family astrolabe. Ủa rồi em lạc đường rồi, con nhỏ nãy đứng đâu ta? Con nhỏ nãy giao nhiệm vụ cho mình đứng đâu? À thấy rồi. Đừng lạc đường đi. Giết nó đi, đúng rồi. Ủa? Đó. Chờ nhiệm vụ mà em giết nó em. Đó. Ha. Tuấn nó chơi game gì vậy? Đây Valorant. Liên minh. Bất biến, không đổi được gì hết. Tại anh Lộc á. Đúng rồi, tất cả là tại anh Lộc. Ơi có gì á? Cá. Tốc biến, để đổi là được nút D. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. Oh. It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I am well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? Sao ai cũng hỏi? I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Serona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with the students. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit,
Try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. Em But giả lập đi nói how? chuyện. I am going to watch and listen, find out Game precisely giả lập đi what nói Harlow chuyện. is up to. Game này game cốt truyện I hả shall anh? reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Đánh nó đi. Be on your guard. Là bạn mình anh. Handy resource indeed, your field guide. What's going on here? Sao ông này cọc quá vậy? But Mummy, Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far from home, especially when I'm inside with your little sister. Oh, that's enough. I'm too tired for your stories today. I never thought Ranrock's loyalists would go this far. Now, why don't you do some more drawings for me? Hmm? Very well. Ông chỉ giúp đỡ người bị té hay lụm đồ. Người Lụm hết đã, lụm hết đã. người dùm người bị té lụm đồ. Tuấn nữa nè. Còn không nữa. Tuấn là đi tướng rồi. Nó đẹp đẹp anh. Anh vô em coi thử em nha. Nó biết mà, nãy nó coi rồi. Em đang đi với Tuấn. Em đang giả lập Tuấn đi của Tuấn. Tuấn đi vô góc vậy Tuấn. Chặn Tuấn lại. Block của Tuấn. Ủa, nó có cái lỗ vậy? Nó chạy rồi. Đi ra. Ôi trời ơi. Ủa? Quên lót rồi. Bán bớt thôi. Thôi em mặc vô rồi. Ở đấy. Em dễ rồi. Em vậy cho đội bạn nữa mà. Okay, babe. Nó vậy không cho. Mặc lên người vậy không cho. Nó vẫn tính là hành lý ký gửi rồi nè. Thì thôi về. Nó bắt em phải. Wonder who lives here. Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attack Ai có you. cho cái Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't Ui, join phải him. đi. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. Mua cái 300 mấy xài được rồi. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them.
I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. After what Ranrock did to that goblin banker at Grindel's, I shouldn't be surprised at what happened to Ron. Nhìn không ngu à. Ôi. Ôi. Ráo. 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 Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. Any whispers going about the town? There's a thief on the loose by the name of Katrin Haggerty. She's an ashwinder. She's stealing everything that's not nailed down, and people have had enough. Katrin's hiding in a camp just southwest of town. What do you have for sale? What can I help you with today? Em cần nhiều cái này quá. Nhiều cái gì? Bình heal máu, tại vì em đánh lộn quá dở. Nhưng mà ông chỉ bán 2 bình. Thì em phù thủy đường phái tăng cơ đúng không? Đúng đúng. Em chích bằng cách heal. Cái này mắc quá. Mình sẽ bán đồ. I'll have no trouble selling this. Thank you. Bán cái đó, bán cái áo choàng lấy gì mặc ta? Mà kệ lỡ bán rồi. Ủa, có nhiều cái hả? Đâu em có một cái áo choàng vậy. Ôi vòng mà em bán hết luôn. Bán hết tiền cần lại. Hope to see you again sometime. Từ từ cũng nhìn được đồ mới. Revelio. Yeah. Seems a pleasant enough little place. Dự tính, bị nó quýnh từ đầu rồi. Dạ, em làm bể cái thùng của người ta rồi. Dạ, xin lỗi. Phá nữa, phải phải phải. Can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Có vẻ xa. Cái gì mà lít không được vậy? Phải lòng á. Tại trường hư em. Quỷ mau cay. Đầu chuột mới rồi.
cục đang tươi Tuấn ơi, hết tóc kè là phải mua chuột mới. Kè ai rồi hút cốc kè. Này hổ rồi Tập bắt thuốc hả? Khen thằng quỷ cướp xe buồn thì lấy gì để nhâm nhi là Tuấn có bị gì ta? Nó kỳ lắm anh. Weird. Ủa nó có làm, không biết nó có làm gì mà ý con nhện kìa. Má ơi chạy. Sao ba? An encampment. This must be it. See myself doing this sort of thing forever though. Fancy I'll have my own operation worked out one day. People working for me. Looks as if there's more than one way to enter. Yeah. Well, this might be the best meal I've had in years. No, I mean it. I will regret not joining us. If he doesn't come round now, he'll be made even more of an example. Kill that traitor. If only Ranrock were here. Ít more. You've been paying attention in defense against the Dark Arts. You're not match for me. I will one less human to worry about. I won't rest until you're dead. Just here. I've been fighting since before you. You were warned. Chết rồi, xỉu rồi. Em hiểu là gì cần nhiều phiêu rồi. Cụ thể từ trường phái tăng mà tăng. Đánh nhau quá gà. Ủa đánh liền vậy đó hả? Ủa sao coi lắc có ta. Pity, not quite. Ủa? Was that your best? Ủa? Cô phải đánh được rồi, ép nó đi. Nice throw. Nhà quyền con tim. Ủa em đang đánh ai vậy? Bắt đầu rồi. Anh hay bắt con không biết em đang làm ai. Is that the best you can do? One more taken down. Xỉu rồi. Xỉu cái tướng kỳ quá. Em cần phải đổi skill. Em đang không có những cái skill đánh nhau. Em mới có skill tình hình. Em cần cái skill này và cái không, đây đúng rồi. Siêu màu đỏ không? Có cái này nè. Cái này đúng rồi mà.
There you are. How nice of you to stop. One less human to worry about. We got back. Confidence for you. I won't rest. You Thằng ngoài cứu bé cái ơi. can't stop us. Bé ơi. Surrender now. You're fortunate. That could have been. Trời ơi, bận cái gì Cái này đâu, không- quỷ này. Ai vậy không mày biết. vậy? Ha, ha. Ai vậy mày vậy? Ai vậy mày Sao vậy? mà Ai vậy em mày vậy? bỏ chạy đi. Ủa, Né liền. làm sao để em chạy ra khỏi đây được không? Đánh nó lại. Cứu tao thì Your best moments, I lắm fear. nhanh không né được. Em không né được. Né bằng chiêu nào ta? Có một cái chiêu nó màu đỏ mà em không né được. Nó có một cái chiêu màu đỏ em không có giáp để né. Your spells glance off of me. Ủa, em lại hỏi. Cần cái này vô đây. Nâng nó lên được không? Không, nó có em nâng được nhưng mà nó có một cái skill màu đỏ. Em không thể mỗi lần mà nó tấn công màu đỏ không có cái skill màu đỏ, giáp màu đỏ để chống. Nó có một cái giáp màu đỏ. Không tin nào. Nên mỗi lần em xài cái đó em không xài được. Mà em chạy ta. Hay là em chạy nhỉ? Enjoy suffering, do you? Mỗi lần màu đỏ thì chạy vòng vòng khỏi lắm. Đó, cái đó em chạy lộn đường nè. Em chạy đường kia. Enjoy suffering, do you? Sao tôi chạy đi bạn ơi, uống nước rồi Looks chạy as đi if chạy. there's more than one way to enter. Xin lỗi nha. Ai cái gì? Đi trời ơi. Thôi. Đó, cái đó em không có chống được bằng khiên này thấy không? Chịu né lăn lăn vòng vòng. Chị ơi đánh phụ ấy chị. Chị. Dí em chị. Chị đánh phụ em đi chị. Đánh không lại chị ơi. Chị. Cái này chị. Chị. Chị nói Chị. thằng đại chị thả ra đây. Chị. Đánh giùm không? Thôi chạy, em chưa có cái skill để đánh đó. Em sẽ quay lại đây sau. Vậy mà em mất 2 bình máu cho cái chỗ đó rồi. Tụt mấy trăm xu rồi. Nè. Nó về trường thôi. Chậm cái bắp cải chưa? Chưa nữa. Bây giờ em mới đi học cái lớp thể dục học nè. Chậm bắp cải thả bắp cải ở dưới con nó quýnh đi. Ủa sao nó dẫn em ngược về đây vậy? Sao cái đường nó dẫn em ngược về đây vậy ta? Thấy da, té vực. Nó đi trong rừng nhiều thứ nguy hiểm, sao mình phải chạy trong rừng vậy? Nó có cái khóa tele để biến về đây mà em lạc đường quá em không biết. Nó có một floor để... Một map lên. Thôi em phải chạy bộ để thăm rừng. This looks intriguing. Biết vô đầu á. Lọc nè. Ừ. Ngầu.
Cứng á. Ngầu quá. Revelio. Gì thế này? Ôi, ở bên đó là cái gì vậy? Hình như mấy con đó là mấy con sói. Làm việc. Ôi đánh. Anh. Không em ơi. Anh đi. Không em ơi. Em vô mà đánh chứ chị sợ lắm rồi. Chạy thôi. Trả tiền sau đó. Cái. Bơi luôn. Đi ngoài rừng nguy hiểm quá vậy em bơi. Có cái đứa phù thủy nào về không? Phù thủy không cởi chổi mà bơi vòng vòng dưới nước. Thấy có đồ nè. Nè, phù thủy hay là chiến binh nè. Phù thủy hay nhát em ơi. Ồ, tự nhiên dưới sông có cái khăn lượm được. Nó mắc cười quá, phù thủy người ta đi ta le về nhà mình đi rừng bị sói dí nhện dí rồi đều bơi về tại vì đi trên rừng sợ quá. Không hiểu. Chuyện nó đi đường thủy. Đường về trường còn xa lắm anh ơi. Bước nhẹ vậy. Đi con ghê quá. They must have come this way. Think. They Ai? must have come this way. Think. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi, speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. Chết rồi, phải đánh lộn nữa rồi. Chết rồi, phải đánh lộn nữa rồi. Em chui vô chi rồi em đánh lộn trong này. Đang bơi về trường mà. Trời ơi. Không đánh ở đây phải đánh ở kia thôi. Chấp nhận đi. Trời ơi, trời ơi. Này thì có vẻ dễ đánh rồi mà. Thành gà rồi. Không anh ơi. Chết rồi. Đông quá nha. Đô lít kìa. Rồi đi dê tơ với lại không có giáp màu đỏ. Đó thì đánh nó học được đó. Cái gì nữa vậy? Nghe tiếng gì nữa vậy? Sợ quá. Sợ quá, đang đi né để đánh lộn mà xong giờ phải đánh lộn. Ra hộp á. Are you alright? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Pre-warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Dạ đây gì? You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Knockturn Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher? Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. Merlin?
Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol in the center. That started me thinking, what if... Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Revelio. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Revelio. Conjuring fire might work. Leviosa. Fires Anh after còn gì vậy all. Linh? Ủa? Chưa. Em tìm game. Incendio! Merlin's beard! The flames make the pyre sink. Thịt nướng rồi. Thịt nướng luôn. Ủa, mất tiêu rồi. Curious. The pyres are back where they started. Incendio! Leviosa! Here. Incendio! Bye. Leviosa! Accio! Incendio! Clearly, all three of these pyres are meant to be lit. Potato! Incendio! Incendio!
What a day. I can hardly believe. Đẹp quá. I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow suit, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. Okay, về trường thôi. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Revelio. Em về trường được chưa? Bơi trường đi em, tới đây an toàn. Nhưng mà giờ em không biết đường. Đó là trường em đúng không? Ừ. Chắc giáo viên, giáo sư của em không biết là có một con đang bơi ngoài đường đó. Giờ này người tới trong trường ấm cúng sao mình bơi vào đây vậy? Cái gì đỏ đỏ bên trái vậy? Em nghe cái tiếng nhạc khá là nguy hiểm. Mỗi lần có nhạc là sẽ có biến. Voldemort. Thôi em đi đây. Em thấy tiếng nhạc khá là nguy hiểm. Nên em sẽ đi khỏi đây. Nó không cho em đi. Nó cứ bắt em nhìn vô cái chỗ đó. À được rồi. Here's a pleasant surprise. Không chơi nữa. Hay chơi nữa ta? Làm gì nữa ta? Chừng nào mới về được tới trường ta? Nếu em nhảy xuống đây em có chết không? Chỉ có một cách để biết. Nhảy chưa đó hả? Em nhảy rồi. Ủa trời. Em giảm FPS xuống đi cho em giật. Sao để em lên được trường em vậy? Cái trường ta trên núi cao quá giờ ta dưới biển bây giờ bơi cái tới. Tôi đi đâu vậy? Mỹ Tuấn nè. Em không nghĩ đây là lối lên trường. Ủa? Dạ. Trời sắp tối rồi. Trời sắp sáng luôn rồi sao? Trời sắp sáng luôn rồi anh. Đi lạc tội anh xem. Giờ tôi đi đâu nữa đi? Không vậy.
Đi đâu để về trường vậy? Đến đây em phải bơi một vòng qua đây hả? Lúc luôn à? Hồi nãy ở cái nhà đó có cái chắc là em phải bơi tiếp thôi. Bạn em tỉnh vậy? Gần nó không có chỗ tôi ra đâu. Bật. Không có. Không có rồi. Nè em ở đâu đây rồi nè? Em, nè ngay cả World Map hay là Hobbit Map thì em cũng nằm ở, không có rồi mà. Ủa? Nè em nằm dưới biển rồi, có chỗ tele đâu anh. Bây giờ em phải bơi đến đây nè. Lạnh quá. Cái gì sáng sáng vậy? Tiếng ta. Khó hiểu. Đánh quy thứ tele về nhà. Phải chi cái này là game cướp biển rồi. Em quy lâu rồi. Em quy nó còn nhanh hơn em bơi nãy giờ. Trời ơi trời. Phù thủy. Phép gì vậy? Thì sao leo lên? Bắt xe. Thôi anh mới lên được rồi. Trời ơi. Cái này cũng không có chỗ để le luôn. Ồ, awkward map. Nè có này, có. Ủa? Harry Potter đúng không chị? Đúng rồi. Em thấy đang hot phải liền luôn á. Nãy giờ chị lạc đường, chị bơi phải liền qua đây. Ủa này là chị đao vậy, chị hỏi chị hả? Off on another adventure, are we? Chị mua nhưng mà nghe này offline à. Em còn bye bye. Em còn mấy cái video ngắn có cái cảnh cưỡi con ngựa bay á thì vòng vòng ra. Mà cái đó là kiểu chơi lâu quá cái nó sẽ mở khóa cho cái con đó để bay, cái chị chưa có chổi bay, chị chưa học phép bay, cái chị lỡ đi lạc, cái giờ nãy giờ chị bơi vậy. Không, nãy chị lạc ở đây nè, xong cái chị bơi một đường rồi bơi đến đây nè, giờ mới có chỗ tele về trường. Phù thủy gì mà nó bơi. Mấy thầy biết mấy thầy buồn á. Mấy thầy biết mấy thầy buồn á. Phù thủy mà bơi. Phù thủy học Việt mà, đúng không? Chưa biết bay, chưa có chổi. Nè, đẹp lắm luôn á. Ủa mấy cái hành không? Có. Nè có cái cầu thang nữa. Điểm đầu nó có lắp vô đó.
con bé này là nhân vật nào? Nhân vật của mình. Mình tạo hả? Mình tạo. Đã vậy. Cuối cùng cũng được chạy chứ nãy giờ tao bơi không. Mà em thấy có mấy thứ chơi bằng PS PlayStation. Cái đó được chơi trước. Tại cái hậu hai thì nó như vậy nên nó cao. Ui trúng à. Nhiệm vụ kia phải làm lại gì? Ủa có phép thuật luôn rồi kìa. Nó chỉ là bắn thôi. Để kiếm quên. Đang đi làm cái này. Đi ngược lại, ủa nó bắt leo lại. Có đứa mod cái đũa phép thành cái súng. Nhìn kỳ quá. Ủa mod được hả? Mod được. PC là mod được hả? Cái này game offline mà dễ. Đẹp không? Đẹp phải luôn á. Đẹp phải luôn. Không có tích. Mà có tích nữa thì nặng lắm. Có tích chắc DLC. Cái này có đèn. Nội biểu cái lâu đài này chắc cả năm trời. Có thể chắc đi tham quan ở đây không chứ chơi gì nữa. Đi tham quan. Em đi ra ngoài rừng tham quan xong em bơi về giống chị á. Chưa học phép bay cái xong bơi. Cái hầm học gì thở Dạ nhớ rồi mà. What are you up to now? Đó cái chỗ này. Có mấy cái con xăm gì đó. Con xăm lấy. Con hét. Ủa? Chị đi. Nó hét nhồi để hét thôi. Có tìm được em. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Oh, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bowl. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Nó chuẩn bị hét. Làm sao? Ủa? Okay. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease.
I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting table. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Gì nữa? I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. Không lấy em kìa, em đẹp. Tại em lọc quá. Rebellion. Em kìa em lọc. Để hết đi em lọc. Cắt cái não đi. Mình chưa sử dụng cái não như vậy rồi, nó chơi được. Hôm nay không có gì để chôm hết vậy ta. Các bạn, em đi học rồi, đừng chôm đồ theo. Giết nó. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Giết nó đi. Bà cô nhìn còn trẻ hơn em. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. Bà It cô seems nhìn you're còn trẻ already hơn em. taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. It wasn't easy to spare one on such late Đồ gì notice. có chút xíu. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see Nhưng how mà to nhìn mặt balance cô my star cọc quá vậy ta. Để em... Nicholas Mặt cô cọc quá kìa. or roses. Sao cọc vậy? Pardon me, Professor. What am I supposed to do with the dittany seeds? Your part in all this floral alchemy is simple. Take the seeds to your potting table, plant them, and then wait for harvest time. Cọc quá. Pardon me, Professor. What am I Hỏi supposed tiếp. to do with the dittany seeds? Hỏi cho bà cọc Your hơn. part in all this floral alchemy is simple. Take the seeds to your potting table, plant them, and then wait for harvest time. Đứng lại. Hey, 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 hey. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Levioso. Quên hụt hoài vậy. Nói luôn. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Dear, and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Your weeds possess... I should think Professor Garlick would be more careful with her mandrake. Revelio. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's Sao nó good. với em vậy? Thinks he's really good.
but you outright slaughtered him. Brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. We Gryffindors fight with honour. No offence. Sorry. Bé bị con dị hành rồi bé phải cứu bé. Bị con dị hành. Bị gì đó, chửi lỗi hoài à. Thật á. Em hơn kẹo không chửi lỗi. Chị Phạm đi đừng có lộn nữa. Chết rồi, gì vậy? Đánh không lại đổi em. Khi đánh không lại xin bóp đổi em đi đợi. Em đi solo à. Giờ đề sao chạy em top rồi. Ra mid. Here we are. Cho bạn. Home Cho of the bạn thì Chinese win đâu. chomping cabbage. See that dummy? Just toss the cabbages at it. Không ạ. Đang phải được phải bị xếp tiền. Kêu bạn có tiền bắn anh ơi. Nè, hình như sao phải tách nó với cái tóc cởi thôi. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Revelio. Cà biết đi không? Không. Sao lại đi lạc nữa đó? Trời ơi, cái gì đó? Ủa? And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students.
Revelio. Those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damn job. Với mọi người không có BD tên bạn. That goes for friends as well as friendship. You can't imagine how inconvenient travel was before I... I can't believe Quá nhanh. 1-7 rồi. Shouldn't there be aurors or someone from the ministry guarding the school after the incident in Chờ Hogsmeade? gánh lại với lại nè. Anh đi, đúng rồi. Cho bạn này là win lại đi cái tiền. Ok. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Point for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. You must stir your cauldron in the correct direction. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Professor, what should I be doing again? You should have collected the ingredients from my office and begun brewing the potion at your cauldron. Finish your potion and then return to me. Thank you. Professor Sharp said that Wigan-Weld potion can treat injuries. Hope I never need it. My Wigan-Weld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office?
Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. I've enough to worry about collecting the ingredients he wants me to get. I'm afraid I can't help you. I understand. I'll sort something else out. Your potion should not... Revelio. Ooh, rất là đánh lại lọ. Cái gì nữa à? Đánh lại lọ. Lò nó là không làm biến đất em luôn. Cho nó biết ha. Remember, precision is key. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Dragon Dung! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. I brewed an Edurus potion as you asked, Professor. Glad you managed to stay on task. Not every class is so eventful. I saw Mr. Weasley speaking with you earlier. He can be quite persuasive. Glad you managed to resist. You've done well today. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. And you can keep that Fwooper feather. This time. That'll be all. Không biết mình chôm mấy cái lông. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Revelio.
see a creature get put down like that. But trolls have no business. Scrope knows about the old book you found for Professor Fink. Scrope can help you. And you can help Scrope. Get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to. Gì đây? Especially Professor Lập gửi cho em một con. Thế là anh sẽ chơi cai xạ. Xài mấy cô dáng kia. Cai xạ mới thua thì chơi giờ That was an interesting class. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. Well, for certain you'd have helped. Cái tình hình này anh nghĩ 4 viên chơi nổi không? It did sound like fun. I shouldn't have been so concerned with getting in trouble. I think it's good to take risks every now and again, especially when it comes to potions class. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise, fewer explosions. Mấy phút nữa em phải gỡ máy vậy anh tính. Anh tính. Nửa tiếng. Rồi, chưa bé. Để ta đi không gì? Bò. Mà tôi rồi. Ôi, tuyệt vời, để thanh tẩy thôi, đời nữa. Thanh tẩy cũng có cứu được em đâu. Không em. Không, con chết ta. Chơi giúp ta đi. Thanh tẩy không có cứu được em đâu, cái kiểm soát đề đi. Đúng rồi, cái kiểm soát đi, thanh tẩy không có cứu được đâu. Don't get too cocky simply because you had one victory Anh đâu có over dạy Sam. hết con đó. He never backs down from a fight. Incendio. Heard you're defending Hogsmeade against trolls. Từ nay đơn em đẩy đường đó, đẩy xong rồi dốc. Chứ đừng để con dê rước là nó không có móc được gì đâu. Sao? Bị giết người chị. Hả? Chưa biết xài phép gì hết, còn đang cầm cái pháo bông chạy vòng trường nó đòi em đi giết người. Hai đứa bóc tờ đi. Bye bye. Rebellion. Diana lửa chùa. Đầu phim đi học. Cái gì vậy? Và thôi, rồi bà đi đánh nhau. Scrope? Who's Scrope? Dương đang chạy ra ngoài trường nữa. Cái gì? Ê cô đi rừng. Ủa rồi. Ủa
ủa team này đánh được mà Diana đồ su lách đánh được mà em. Được mà team lắc lắc lắm luôn. Đúng rồi. Chắc vậy có hả? phải chỉnh cấu hình nhỏ nhỏ xíu không ta? Em đang nhìn game rất là đẹp mà em chỉnh cấu hình nhỏ cái em nhìn game bị xấu. Tổ đội được trăm. Không chị chỉ này offline à. Đúng rồi, hơi uổng ha. Nhưng mà mấy mốt coi lại trên YouTube thì nó rõ, chứ bây giờ em chỉnh nhỏ lại cái em coi bị đẹp. Lewis. Bữa chị coi cái video của một thằng Hollow á. Video của nó mấy triệu view luôn á. Rồi tới cảnh nó đi ra làng hot nick á. Có em nãy em mới bơi từ đó về xong. Nghe lạ. Em không biết bay á chị, em không biết bay á, em chưa học phép bay á. Cái em bị lạc ngoài đó em bơi về. Phù thủy kêu bơi về chúng ta cười cho. Ủa sao không thấy cái nốt đâu vậy ta? Nốt nó nằm đâu vậy? Among the circle of rocks just beyond the bridge. Circle of rocks. Em biến mất cái tính. Đúng không? Em biến mất á. Cái sao? Tụi anh khai nó ủi vô, gia su vô chặt. Không được. Nằm ở trên rồi đúng không? Buộc. Đúng rồi, nhưng mà em phải có cái phép em lấy nó về. Xài cái phép vào bàn tay á. Em đang xài nó này chị. Em đang xài nó này. À. Không thấy. Em đang xài nó. Đánh đau quá. Em đào. Đứng giết. Rồi, xà thủ tương lai bị giết chết trời em ơi. Em giết 2 rồi, đến giết em. Cái này lấy nó ta. À em phải leo lên cái này. Em phải kéo cái này lại em leo lên mới lấy được. Pumpkins. Oh, I think I know just the place. Đi bên tay ông tay của anh phai. Rồi mình phải sáng, mình phải sáng. Đây là đây diễn có anh tì. Để em tăng rồi. Đúng rồi, tăng gia xuống. Đồ này kéo tuần hoài vậy. Đó lại. Đúng nữa nè. Đúng kìa cảnh. Kéo tuần. Kéo tuần nữa không? Trời ơi, giống như đi tìm kho báu vậy đó. This had better not be a trick. Yeah. Ủa nó mày là tắt máy đi. Đạo. Nó 9 giờ em về. Mình đứng nó tưởng nó cái gì. Đi ra đặt vào phát rồi mình nhớ. Bây giờ mất máu chết luôn rồi. Ủa? Nó cũng logic quá. Bé vực. Phù thủy đó. Phù thủy không được hồi sinh.
Thấy kỳ. Nên phải đi đường nào xuống cho nó không có té thôi. Cái chỗ này là cái chỗ hôm qua em bơi về nè. Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. I'm not so sure about this. I don't need the headmaster upset with me. Oh, the headmaster won't be upset. Scrope simply wants to surprise him. Scrope will explain. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honour her wishes. Scrope would not dare ask a student for help. But when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. How did you injure your ear? The Blacks have a tradition of decapitating their house elves when their service is no longer required. One day, dear Apollonia was understandably frustrated with Scrope and got a bit too eager with a cleaver. Scrope was able to convince the sweet girl of his value and now views this small injury as a reminder of her good heart. How did you know that I'd found a book and that it's missing pages? Scrope and the other house elves are good at staying out of sight. Scrope hears and sees many things in the castle. Scrope knows how to keep secrets. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages and the ring. Nãy em còn té thác nữa chị. Nãy em còn té tự nhiên thác nước té xuống. Ôi gì vậy? What the fuck? What the fuck? Cái gì vậy bà? Cái gì vậy? What the fuck? Hôm qua bơi đâu có gì vậy? Thôi nó vào gần tới em rồi.
Biết này chuyển qua đi đường nước rồi nên nó thả quái xuống. Qua em bơi thì đúng yên bình luôn. Thôi nó nặng quá em bưng không nổi luôn. Tự nhiên nó đớp em. Ủa còn con nữa nè. Dạ. Dạ. Đau rồi à. Rồi chết luôn. Ủa chưa chết. Em không có cái phép để chống cái khiên đỏ đó ta. Phù thủy bị cá sấu cắn chết. Con đó nữa kìa. Nó thấy em rồi. Em đâu có muốn đánh nó đâu. Trời ơi. Thôi. Con mẹ mày, tao chạy. Cứu tôi. Có chị ơi. Why would I need a piece of toast? Má ơi chứ. I suppose that's where it goes. Could it be? A visitor? Oh! Ah. Ooh. Ah. The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. I'd like to have those pages if you don't mind. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next. Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages. I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking.
Con toàn đeo một cái mẫu cho nó không in nhựa gì nó sẽ đẹp hơn. Anh hàng loạt này nó làm tay. Công ty ở trong dạ đúng rồi. Chắc giờ em nghĩ để em Best hang on to it for now. để em tính anh tính vệ sinh máy, chọn máy cho em. Cảm ơn mọi người đã đến với buổi livestream hôm nay. Chào mọi người nhé. Ủa, nghe được rồi hả? Bye bye chị An.